phát hiện mất hơn nửa tỷ đồng sau khi nghe tiếng còi chống trộm xe máy. Ngày 31 tháng 3, nguồn tin cho biết Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh điều tra truy xét vụ trộm cắp tài sản xảy ra tại phường 14 quận 11 thành phố Hồ Chí Minh. Theo thông tin ban đầu, khoảng 2 giờ ngày 28 tháng 3 khi đang ngủ, ông D, 42 tuổi, ngụ phường 14 quận 11, nghe thấy tiếng còi chống trộm xe máy hú lên nên thức dậy. Ông D kiểm tra thì phát hiện bị mất hơn 6.000 USD cùng nhiều tài sản trị giá hơn nửa tỷ đồng. Nhận tin báo, Công an quận 11 đã phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét vụ việc.